Sông Nin đi. Sông Nin. Tôi trả lời nè. Sông Congo. Câu khó quá. Trên thế giới có rất nhiều ngôn ngữ. Vậy ngôn ngữ nào không phát ra âm thanh? Body language ạ. Đúng rồi. Đồng hồ Big Ben nằm ở thành phố nào? Thành phố London. Chính xác, hay quá. Họa sĩ được mệnh danh là ông tiên của trẻ em là ai?